Chào mừng các bạn đã đến với review 3D hay. Ở cuối tập trước, tại Yêu Kiếm Truyền Thừa lại xuất hiện thêm Dương Lăng của Phong Hành Tông và cả Đỗ Thành Thành. Hắn ta có thế lực vô cùng cao siêu khiến đám người xung quanh đều phải sợ hãi. Lúc này, Hứa Vọng đi tới chỗ Hàn Phi, hắn nói, bái kiến Hàn Phi đại nhân. Hàn Phi cũng hỏi hắn một câu, người lúc trước đắc tội ngươi là ai trong số này? Ngay lập tức hắn chỉ về phía Tần Trần và U Thiên Tuyết. Hàn Phi nhìn thấy thế liền thắc mắc, sao ngoài tên kia ra còn có một nữ nhân nữa vậy? Bình thường Đỗ Thanh Thành luôn mải mê tu luyện, không để ý đến cái đẹp, nhưng bây giờ thấy dung mạo U Thiên Tuyết cũng khiến hắn phải ngỡ ngàng. Sau đó, Hàn Phi nhìn Đỗ Thanh Thành cười nhẹ và nói, Đỗ huynh, nếu như huynh muốn thì ta có thể đem nữ này thuộc về mình. Lời nói vừa dứt, thân hình hắn thoát một cái đi về phía Tần Trần và lên giọng tự cao, tiểu tử, lần trước ở Yêu Kiếm Thành của ta ngươi làm Hứa Vọng bị thương, ngươi có biết hắn là người của bổn thiếu không? Ngươi định giải thích thế nào đây? Mọi người xung quanh thấy thế nghĩ rằng Tần Trần lần này xong thật rồi, dám đắc tội đệ tử Yêu Kiếm Tông. Nhưng ngược lại, hắn nhìn thấy Hàn Phi không một chút sợ hãi và nói, ngươi là ai? Bản thiếu cần biết ngươi sao, đâu cần ngươi giải thích. Vừa nói dứt lời, Hàn Phi vẫn bình tĩnh và đáp, bản thiếu Hàn Phi, đệ tử của Yêu Kiếm Tông. Thấy thế, Tần Trần liền nói, thì ra là vậy, ngươi cầu kiến ta có chuyện gì? Đến lúc này, Hàn Phi đã vô cùng tức giận nhưng không thể tùy tiện động thủ, hắn kìm chế và nói, tiểu tử, hôm nay bản thiếu đến đây chính là để lấy lại công bằng cho Hứa Vọng vì lần trước ngươi đã đả thương hắn. Tần Trần nghe được vẫn thản nhiên nói, Hứa Vọng, ngươi có chứng cứ cho mọi người thấy không? Chẳng lẽ người của Yêu Kiếm Tông cứ nói vô lý vậy sao? Đúng lúc này có một khí tức đáng sợ bỗng giáng xuống sân kèm theo âm thanh vang lên, là ai ở đây dám nói xấu đệ tử Yêu Kiếm Tông? Người này vừa xuất hiện, tất cả mọi người đều thất kinh, trên sân rất nhiều võ giả nhưng phần lớn mới chỉ là thất giai võ vương. Còn hắn đã là bát giai võ hoàng cường đại, sức áp chế thật kinh khủng. Hàn Phi nhìn thấy hắn liền ra cung kính chào hỏi, gặp được trưởng giáo quả là vinh hạnh. Tại quanh người hắn có những đạo kiếm quang được hình thành sau khi ý kiếm được ngưng tụ đến cực điểm. Tần Trần chỉ cần nhìn qua cũng biết được tu vi của đối phương mạnh đến cỡ nào. Sau đó, thân hình kia đáp xuống sân nhìn Tần Trần và lên tiếng, tiểu tử, vừa rồi là ngươi đang nói xấu đệ tử của Yêu Kiếm Tông sao? Lúc này, đạo kiếm quang của hắn trong nháy mắt bao phủ Tần Trần khiến anh ta cảm thấy toàn thân như bị vô số thanh kiếm sắc bén ép vào người và không thể thở được. Tần Trần trong đầu nghĩ rằng muốn dùng kiếm ý trấn áp ta. Sau đó, cơ thể hắn liền lóe lên một đạo quang cũng là kiếm ý. Mặc dù tu vi của Tần Trần có thể kém hơn, nhưng kiếm ý mà hắn đã luyện đến trạng thái ngưng tụ chắc chắn mạnh hơn đối phương. Ngay lúc này, một cỗ kiếm ý đáng sợ bộc phát ra từ trong cơ thể của Tần Trần, nó đan xen mãnh liệt với đạo kiếm của tên kia. Thấy vậy, Yến Thế Cửu nhìn Tần Trần và nghĩ thầm, kẻ này nhìn thế mà chặn được kiếm ý của ta, quả thật thú vị. Lần này đến Yêu Kiếm Truyền Thừa không ngờ lại gặp được người có kiếm ý ngưng tụ đạt đến trình độ như vậy. Đến đây là hết tập 393 Võ Thần Chúa Tể. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video tiếp theo.